Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã trở lại với kênh YouTube của mình. Không biết là còn bao nhiêu bạn còn ở lại đây với mình. Cũng đã rất là lâu rồi thì mình không có quay video dạng dài, thì hôm nay mình sẽ quay trở lại với một video mới. Khoảng hơn một năm trước thì mình có up một cái video về việc đặt mục tiêu cho năm 2025. Bây giờ thì cũng đã là tháng 2 của năm 2026 rồi. Tuy nhiên là mình chưa có dịp để ngồi xuống và xem coi là mình đã thực hiện được bao nhiêu điều trong năm 2025. Vậy nên là hôm nay cùng ngồi xuống đây với mình và xem coi là năm 2025 mình đã thực hiện được bao nhiêu mục tiêu đề ra nha. Năm ngoái thì mình cũng đề ra khá, bây giờ thì mình sẽ check xem mình đã làm được bao nhiêu để xem nha. Năm ngoái thì có 2 mục tiêu lớn mình đặt đầu năm và mình mong muốn là sẽ đạt được, đó là thi HSK5 và thi lại IELTS. Nhưng mà tới khoảng giữa năm thì mình nhận ra đó không phải là ưu tiên nhất ở thời điểm hiện tại của mình, nó chưa thực sự cần thiết tới như vậy, nên là mình đã pending 2 cái đó. Vậy nên là 2 cái mục tiêu lớn nhất của năm 2025 thì mình đã không làm được, cũng xem như là hơi thất bại một chút xíu. Rồi để xem coi những mục tiêu khác. Năm ngoái mình có đặt mục tiêu là mình sẽ được đi du lịch và mình đi được thiệt. Năm ngoái thì mình cũng đặt những mục tiêu về học tập, về công việc, tài chính cũng như là sức khỏe rồi trải nghiệm. Mình nghĩ là mình đã đạt được khoảng 40% target của năm ngoái. Có một vài mục tiêu là do mình chuyển đổi định hướng nên là nó sẽ hơi khác một xíu, nhưng mà cái mục đích cuối cùng thì vẫn đạt được. Tổng quan thì cũng không quá tồi tệ, nhưng mà 40% là còn chưa được quá trung bình nữa. Ok, năm nay mình sẽ đặt mục tiêu lại sát sao hơn để cuối năm mình có thể ngồi tổng kết và mình thấy là mình đã làm được nhiều hơn. Thật ra thì không làm được thì cũng không sao, nhưng mà làm được thì sẽ vui hơn rất là nhiều. Lúc đầu thì khi mình quay cái video này mình muốn làm 25 bài học trong năm 2025 của mình. Nhưng mà mình thấy là 25 thì nhiều quá, học thì cũng học ít thôi, học gì mà học nhiều vậy. Nên là cuối cùng thì mình quyết định là mình sẽ làm 2 bài học trong năm 2025. Mình nghĩ là có 2 bài học lớn nhất. Bài học đầu tiên đối với mình đó là khi mà mình thất bại một cái gì đó, hay là mình làm cái gì đó chưa thành công, thì nó không có suy ra được mình là một người tồi tệ hay là tệ hại. Thật ra thì trong quá khứ khi mà mình làm một cái gì đó không thành công, ví dụ như mình làm một bài kiểm tra xong rồi kết quả không tốt, hoặc là những cái trải nghiệm mới nhưng mà mình lại fail chẳng hạn, thì những lúc đó mình luôn cảm thấy là mình tồi tệ quá, mình không xứng đáng có được những thứ mình đang có, hay là mình vô dụng, kiểu như vậy. Tức là mình sẽ cảm thấy rất là tồi tệ. Nhưng mà thật ra sau này mình thấy nếu như khi những chuyện như vậy xảy ra, mình tách riêng cái sự việc và cái cảm xúc của mình ra. Tất nhiên là ở thời điểm ban đầu xảy ra thì cảm xúc chắc chắn là sẽ không thể nào mình tốt được, nhưng mà sau khi mình bình tĩnh lại một chút, mình tách bản thân cái sự việc ra, ví dụ như là mình thi rớt hay là điểm của mình không cao đi chẳng hạn, thì ok là mình làm không tốt trong bài thi đó, có thể là mình chuẩn bị chưa tốt, hoặc là trong ngày thi kỹ năng làm bài, hay là có những cái sự kiện như là sức khỏe, yếu tố khách quan hay là sau đó, thì mình nên suy nghĩ cái sự việc đó tách riêng ra, bỏ cái cảm xúc của mình sang một bên, thì mình sẽ cảm thấy nếu như mình làm chưa tốt thì lần sau mình sẽ cố gắng để có những cái bước chuẩn bị tốt hơn nè, mình làm sao đó mình ôn bài kỹ hơn, hay là mình luyện làm bài nhiều hơn, để cuối cùng thì cái kết quả nó tốt hơn. Chứ không phải là mỗi lần mà mình thất bại một cái gì đó xong rồi mình lại suy ra là mình tồi tệ, mình quá là vô dụng, thì nó không thực sự healthy and balance ấy. Bản thân mình nha, trong một ngày hoặc trong một tuần mình nghĩ là mình cứ bị vấp hoài, kiểu mình hết vấp cái này xong rồi lại vấp cái khác, mình cứ vấp liên tục luôn. Mà nếu như mình cứ mãi suy nghĩ mỗi lần mình thất bại, mình vấp mà mình lại nghĩ là mình tệ quá, thì chắc là mình có thể sẽ sống trong cái cảm giác là mình tệ quá cả đời mình luôn. Và như vậy thì nó cũng hơi là đáng tiếc, hơi lãng phí cuộc đời một chút. Và bài học thứ hai là bài học trong công việc. Đây cũng là một bài học khá là lớn đối với mình, đó là tôn trọng quy trình khi đi làm. Thật ra thì khi đi làm đôi khi mình sẽ cảm thấy là quy trình hơi dài dòng, hơi rườm rà một chút, và đôi khi nó sẽ hơi phiền và mất thời gian. Nhưng mà sau này thì mình cảm thấy là quy trình nó sinh ra
nó có lý do để nó sinh ra cái quy trình, và việc của mình là nên đi theo cái quy trình đó. Có thể là cái quy trình nó chưa được tối ưu thì mình có thể đề xuất để tối ưu nó, nhưng mà phải tới lúc nó được thông báo chính thức là quy trình mới đã được áp thì lúc đó mình hãy làm, chứ mình đừng có tự ý làm theo ý của mình. Mình cũng đi làm chưa có lâu nên là mình sẽ hay bị cả nể, xong rồi tuổi của mình có thể cũng sẽ là nhỏ hơn những đối tác của mình, những người mà mình làm việc chung, nên là mình sẽ hay nhân nhượng, xong rồi mình cảm thấy là họ hơi lấn lướt mình, họ hay skip qua cái quy trình thực sự nên làm và mình cứ mắt nhắm mắt mở thôi. Phải trải qua một vài chuyện thì mình thấy nó không đúng lắm. Thứ nhất là có thể là có một vài việc đơn giản thôi, nhưng khi mà mình làm thì không chỉ là cái việc đó mà nó còn là vấn đề trách nhiệm nữa. Khi mà mình pass, mình bỏ qua cái việc đó thì có nghĩa là cái trách nhiệm đó nó cũng đang không có một người đảm đương, hoặc là cái trách nhiệm nó sẽ chuyển về mình. Như vậy thì cuối cùng mình chẳng được cái gì cả. Và có một người đã nói với mình là nếu như người khác còn không tôn trọng quy trình của em thì tại sao em phải đi tôn trọng và đi xử lý cái yêu cầu của họ, đúng không? Thật ra thì nghe đơn giản vậy thôi, nhưng mà tới ngày nay thì ngày nào mình cũng phải dặn mình là phải cứng rắn lên, không có nhân nhượng, và phải đảm bảo là mọi thứ nó theo đúng quy trình. Thì đi làm nó đã đủ mệt mỏi rồi á, mình không muốn là phải phát sinh những cái việc mà không đáng phát sinh nữa, thì nó cũng mệt mỏi. Và bây giờ thì năm mới cũng đã qua rồi, nhưng mà năm âm lịch thì chưa qua. Hôm nay là ngày 28 Tết. Mình sẽ ngồi lại đây và mình sẽ đặt mục tiêu cho năm 2026. Thì tại vì năm nay mình đã lấy theo thời gian của năm âm lịch, thì có thể năm sau nếu mình quay một cái video tổng kết thì mình cũng sẽ lấy theo năm âm lịch luôn. Thì bây giờ mình sẽ làm nha, bây giờ mình sẽ làm vision board cũng như là list ra một cái vài mục tiêu mà mình muốn đạt được trong năm 2026. Rồi bây giờ mọi người cùng làm với mình nha. Mình vừa làm xong vision board của năm 2026 cũng như là đặt mục tiêu cho năm mới. Thì bình thường trong vision board lúc nào mình cũng sẽ để một cái hoặc là nhiều cái nghe nó hơi bất khả thi, nhưng mà mình sẽ để vào đó. Nếu như mà mình làm được thì nó sẽ là một cái sự bất ngờ rất là lớn, nên là mình cứ để vào đó thôi. Mục tiêu thì nếu như trong năm 2025 mình tập trung nhiều vào việc học hỏi thì năm 2026 mình sẽ tập trung vào dấn thân, thử thách nhiều thứ mới hơn. Mình không biết là cuối cùng thì sẽ như thế nào, nhưng mình nghĩ là mình còn khá trẻ thì còn thử được nhiều thì cứ thử thôi. Hy vọng là có thể sẽ mang lại cho bản thân nhiều trải nghiệm, nhiều bài học và ngày càng trở nên thấu hiểu nè, giỏi giang hơn, có thể đạt được những cái thứ mà mình muốn. Và năm mới cũng tới rồi thì mình cũng cảm ơn tất cả mọi người đã ở đây và theo dõi mình. Cũng đã một thời gian khá là dài mình không có up video và vẫn có những người ở lại đây với mình, thì mình thực sự cảm thấy rất là vui và thực sự có thêm rất là nhiều động lực. Mình không biết là những nội dung mình đăng thì nó có ích cho ai hay không, hay là nó chỉ là rác trên không gian mạng và thực sự chỉ chiếm dung lượng. Nhưng mà bây giờ mình nghĩ là cứ làm thôi. Mình nghĩ là việc làm nội dung nói chung nó sẽ giúp mình đạt được một cái vài mục tiêu, nên là trong năm 2026 thì mình cũng sẽ chăm chỉ và bền bỉ hơn. Tiết lộ là trong mục tiêu thì mình có đăng 100 video trên YouTube trong năm 2026, và mình sẽ cố gắng đạt được cái mục tiêu này và mong là sẽ mang lại nhiều giá trị. Và cuối cùng chúc mừng năm mới tất cả mọi người, chúc mọi người sẽ có sức khỏe thật tốt cũng như là sẽ có thêm nhiều trải nghiệm thú vị. Bye bye và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.